Chúng em rất vui và tự hào được học tập dưới mái trường mang tên Người Anh Hùng Giải Phóng Dân Tộc Phùng Chí Kiên, thuộc trung tâm thành phố Bắc Cạn, tỉnh Bắc Cạn. Với 29 năm xây dựng và trưởng thành, ngôi trường đã chắp cánh cho bao thế hệ học trò bay cao, bay xa tới chân trời tri thức. Với chúng em, đây thực sự là ngôi nhà thứ hai, bởi ở đó luôn thắm đượm tình thầy cô, tình bè bạn. Chính nơi đây chúng em được học tập, rèn luyện để mai này trở thành những chủ nhân tương lai của đất nước. Trong những ngày của tháng 11, chúng em càng nỗ lực phấn đấu, dành những bông hoa điểm tốt, dâng tặng thầy cô. Cùng với những hoạt động đó, chúng em háo hức tìm về địa chỉ đỏ để được hát vang bài hát quốc ca. Bài hát đã để lại cho chúng em biết bao cảm xúc mỗi khi cất lên trong những giờ chào cờ đầu tuần. Địa chỉ mà chúng em muốn nhắc tới là khu di tích lịch sử Nà Tu, xã Cẩm Giàng, huyện Bạch Thông. Khu di tích được xây trên diện tích 11.000 m², gồm nhiều hạng mục như cổng chính, nhà đón tiếp, trưng bày, nhà tưởng niệm, sân hành lễ. Đây là địa danh mãi đi theo trang sử hào hùng của dân tộc. Trong thời kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp, đó là nơi đóng quân của đội thanh niên xung phong 312 được giao nhiệm vụ bảo vệ dọc tuyến quốc lộ 3, đảm nhận việc sửa chữa con đường huyết mạch của cuộc kháng chiến. Ngày 28 tháng 3 năm 1951, trên đường đi chiến dịch, Bác Hồ đã đến thăm đơn vị thanh niên xung phong 312 đóng quân tại khu vực cầu Nà Cù, thôn Nà Tu, xã Cẩm Giàng, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Cạn. Tại đây, Bác đã ân cần thăm hỏi, động viên các thanh niên và tặng tuổi trẻ 4 câu thơ bất hủ: không có việc gì khó, chỉ sợ lòng không bền, đào núi và lấp biển, quyết chí ắt làm nên. Cùng với sự phát triển của cách mạng, lời dạy của Bác trong 4 câu thơ đã trở thành nguồn động viên cho thế hệ trẻ, củng cố lòng quyết tâm, đạp bằng mọi thế lực để làm nên chiến thắng. Hôm nay, được sống trong hòa bình, tự do, chúng em, thế hệ trẻ tương lai của đất nước, không thể nào quên những lời dạy sâu sắc của Bác. Chúng em luôn phấn đấu học tập và rèn luyện thật tốt để góp phần xây dựng quê hương, đất nước ngày càng giàu đẹp hơn. Hôm nay đây, tại khu di tích lịch sử Nà Tu, chúng em lại bồi hồi và cất vang giai điệu tự hào của bài hát quốc ca. Tất cả mọi con tim đều như cùng chung nhịp đập của lòng yêu tổ quốc, của lòng tự hào về dân tộc Việt Nam. Hơn 70 năm đã trôi qua, lời bài hát tiến quân ca đã cất lên từ muôn trái tim của mỗi người con đất Việt, mang theo ước vọng của cả dân tộc đi qua những cuộc kháng chiến trường kỳ để bảo vệ nền độc lập, tự do của Tổ quốc. Đoàn quân Việt Nam đi chung lòng kia.